Chỉ có Phi còn thôi, có Phi xịn chết. Chỉ có Phi còn thôi, không có gì chứ. Rồi giới thiệu trưởng đoàn rồi, ra trưởng đoàn đây. Đây là trưởng đoàn. Hôm nay tôi từ Gạch Giá đến đây đó, rừng U Minh để câu. Đây là trưởng đoàn Hưng. Xin Hưng cho cái cảm giác là bữa nay mình đi thế nào ạ? Thế nào? Nay nhường cho phó đoàn trở lại. Xin phó đoàn là anh Quốc. Trưởng đoàn, trưởng đoàn. Tàu xây dựng ở Kiên Giang. Bữa nay là họ đang ngồi quán cà phê của anh Cảnh. Xưa cậu đó là trưởng đoàn. Bây giờ Giang Phương ở đâu anh Phương? lên đường, anh em lên đường tiến hành vô cổng vé rồi. Trời vừa hé một buổi sáng.
sao?